Kênh Ha Win Win xin chào quý vị và các bạn. Một cô gái Hàn Quốc rất là xinh đẹp và gợi cảm. Nhưng video này không phải theo và nói về cô ấy, mà video này, Ha Win Win xin mời quý vị và các bạn dạo bộ đêm trên bãi biển Mỹ Khê, Đà Nẵng. Đây là bãi biển quyến rũ và hấp dẫn nhất hành tinh, không chỉ vẻ đẹp thiên nhiên ưu đãi, mà còn do con người, từ những du khách đến những người dân địa phương. Vâng, Ha Win Win đang di chuyển xuống bãi biển Mỹ Khê. Hành trình dạo bộ đêm trên bãi biển Mỹ Khê, Đà Nẵng sẽ là một trải nghiệm thú vị cho tôi, cũng như cho quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đến với hành trình dạo bước đêm trên bãi biển Mỹ Khê, một trong những bãi biển đẹp nhất hành tinh, nơi mà đêm xuống lại khoác lên mình một vẻ đẹp huyền ảo và yên bình. Rất nhiều người vẫn đang tắm biển. Tiếng nước vỗ lách tách, tiếng người bơi tạo sóng lăn tăn loang ra mặt biển. Ánh đèn từ chiếu sáng phục vụ bãi tắm đêm và từ các khu nghỉ dưỡng phía sau chiếu dài ra tận mép nước, tạo nên những mảng sáng tối đan xen như bức tranh sống động. Cảnh tượng tắm biển lúc khuya mang một màu sắc rất khác. Không còn cái ồn ào sôi động của ban ngày, mà thay vào đó là sự thư thái. Những tiếng nói cười vẫn có, nhưng nhỏ hơn, ấm hơn như lời thì thầm với đại dương. Ánh đèn phản chiếu lên mặt nước, làm từng cơn sóng như phủ lớp ánh kim, lung linh như một giấc mơ đêm hè. Bãi biển Mỹ Khê, nổi tiếng với vẻ đẹp rực rỡ dưới nắng, giờ đây lại khoác lên mình chiếc áo dịu dàng của ánh đèn và gió mát. Từ xa, từng cụm đèn vàng nối dài dọc bờ cát, nhấp nháy như những vì sao nhỏ vương trên mặt đất. Những con đường quanh biển rộn ràng ánh sáng, dẫn lối bước chân du khách và người dân địa phương bắt đầu hành trình thư giãn cuối ngày. Khi đồng hồ vừa vượt qua con số 8, Đà Nẵng bắt đầu bước vào một nhịp sống khác, dịu hơn, sâu hơn và lặng hơn ban ngày. Gió biển thổi nhẹ nhẹ, mang theo hơi mặn đặc trưng và chút mùi nướng thoang thoảng từ các hàng quán phía sau lưng bờ biển. Dưới ánh sáng nhẹ vàng, mặt biển lấp lánh như dải nhung thêu kim tuyến. Tiếng sóng vỗ rì rào như bản nhạc du êm đềm, đưa tâm hồn ta lạc vào chốn bình yên. Ngay phía sau bờ cát, dọc theo lối đi bộ song song với bãi biển là một dãy hàng quán trải dài. Mỗi quán đều thiết kế không gian mở, đối diện biển, và đặc biệt là đặt sẵn rất nhiều ghế nằm thư giãn ngay trên nền cát mịn. Những chiếc ghế dài bằng gỗ hoặc sắt uốn cong, đi kèm nệm vải và ô che lớn, trông như những toa nghỉ ngơi nhỏ giữa không gian khoáng đạt. Có người nằm duỗi dài lặng ngắm biển, có người tựa lưng đọc sách hoặc nhắm mắt thả hồn theo tiếng sóng. Biển đêm không chỉ là nơi thư giãn mà còn là điểm hẹn của những tâm hồn yêu biển. Phía trên các hàng quán, hệ thống ánh sáng được bố trí đầy dụng ý nghệ thuật. Đèn dây treo rực rỡ tỏa sáng theo từng nhịp gió. Nhiều quán chọn tôn màu vàng ấm ánh sáng khiến mặt biển như được dát nhẹ một lớp mật ong trong suốt. Có nơi, đèn led đổi màu theo nhịp, tạo hiệu ứng lung linh như biển đang thở. Những ánh đèn đó không chỉ chiếu sáng, mà như lời mời gọi không thành tiếng, đến đây, nghỉ chân một lát, lắng nghe biển kể chuyện. Và thế là chúng ta có thể cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp đêm Mỹ Khê trong một không gian không còn gì cần vội vã. Dạ vâng, giữa những bước chân đều đặn và làn gió biển nhẹ nhàng, bất ngờ một bóng hình nổi bật xuất hiện, một cô gái trẻ, dáng người cao ráo, huyền chuyển như lướt nhẹ trên mặt cát. Cô ấy mặc một chiếc áo 2 dây màu đỏ, nổi bật hẳn lên giữa nền màu trầm ấm của bãi biển đêm. Mái tóc được che nhẹ dưới chiếc mũ lưới chai đơn giản, mà lại tạo nên một vẻ năng động đầy cuốn hút. Chiếc quần đen bó sát vừa đủ để tôn lên đôi chân thon dài và vóc dáng mềm mại. Dưới chân là đôi giày thể thao, sạch sẽ, từng bước di chuyển nhẹ như thể cô đang diễn một buổi catwalk đời thường giữa bãi biển. Không hề phô trương, cô gái ấy như một mảnh ghép lặng lẽ nhưng quyến rũ giữa không gian mênh mông của đêm biển. Gió thổi qua làn vai gần như trần, chỉ có 2 làn dây mỏng vắt qua, khẽ lay làn vải mỏng trên vai,
để lại sau lưng cô là những dấu chân mảnh mai in trên nền cát ướt. Hiện giờ, Ha Win chưa thấy cô ấy đi cùng ai. Cô ấy cầm trên tay chiếc điện thoại, không hối hả chỉ bước đi thong thả, nhắm mắt vài giây để cảm nhận trọn vẹn luồng gió biển mặn nồng, như thể đang rèn luyện thể chất bằng sự hòa hợp giữa cơ thể và thiên nhiên. Có điều gì đó ở cô khiến người khác phải dừng chân không chỉ bởi vẻ ngoài, mà bởi một loại khí chất yên lặng nhưng nổi bật. Một nét đẹp hiện đại, tự do và rất đời, đúng chất của một buổi dạo đêm nơi thành phố biển mà Ha Win đang ghi lại. Dù đêm đã buông sâu hơn, ánh sáng dịu hơn, nhưng bãi biển Mỹ Khê vẫn còn đó những chuyển động tinh tế. Ở một khoảng không gian gần mép nước, vẫn còn vài du khách nhẹ nhàng bước xuống làn sóng mát. Họ không bơi, chỉ lội nhẹ đến mắt cá chân rồi đứng yên nhìn xa xăm, như thể muốn ngâm mình vào nhịp thở của biển, như muốn check-in bằng cảm giác thật, thay vì chiếc điện thoại. Một vài người khác tranh thủ ghi lại khoảnh khắc cuối ngày bằng những bức hình tay giơ cao máy ảnh, tạo dáng dưới nền trời đêm và ánh sáng đèn hắt từ xa. Tiếng shutter nhẹ vang lên, rồi lại lùi vào yên lặng, để biển tiếp tục lời thì thầm. Một nữ du khách nước ngoài dáng cao, khoác trên mình bộ đồ thể thao ôm sát. Dáng đi khỏe khoắn, cô ấy như một người đang tận hưởng bài tập thể dục tinh thần sau một ngày dài. Không cần lời nói, cũng không cần sự chú ý, nhưng chính sự hiện diện tự nhiên của cô gái nước ngoài và của những người khác tạo nên một bức tranh sống động, nơi vẻ đẹp của Mỹ Khê không chỉ ở thiên nhiên, mà còn trong cách con người cảm nhận và hòa mình vào nó. Từ xa, từng cụm đèn vàng nối dài dọc bờ cát, nhấp nháy như những vì sao nhỏ vương trên mặt đất. Những con đường quanh biển rộn ràng ánh sáng, dẫn lối bước chân du khách và người dân địa phương hành trình thư giãn cuối ngày. Trên bãi cát, hàng chục thậm chí hàng trăm bóng người đang bước đi thong thả. Họ không vội vã, không nói nhiều, chỉ là những bước chân đi bộ sau một ngày dài, người thì nắm tay nhau, người thì đi một mình, tay bỏ trong túi áo. Cát đêm lạnh hơn ban ngày, nhưng không làm chùn bước. Mỗi dấu chân in lại trên nền cát như một khoảnh khắc lặng yên của tâm hồn. Biển về đêm có những âm thanh riêng không ồn ào, mà là thứ âm thanh làm nền cho suy nghĩ. Tiếng sóng vỗ, tiếng bước chân trên cát, xen lẫn đâu đó tiếng nhạc lo-fi mờ nhẹ từ một quán cà phê ven biển. Không một âm thanh nào nổi bật, nhưng tất cả hòa quyện thành một bản giao hưởng đêm nhẹ nhàng. Ánh sáng trên bãi biển Mỹ Khê lúc hơn 8 giờ không rực rỡ, nhưng vừa đủ để soi rõ những bóng hình di chuyển. Ở một góc khác, nhiều người ngồi cát, cầm điện thoại, hoặc có những người thả hồn vào gió nhưng cũng rất nên thơ. Biển đêm Mỹ Khê không chỉ là nơi để ngâm mình trong làn nước mặn mà còn là studio thiên nhiên, nơi mọi bức ảnh đều ánh lên sự tự do, trẻ trung và một tinh thần sống trọn từng giây. Mỹ Khê lúc này không chỉ là một bãi biển mà là một phần tâm hồn của Đà Nẵng. Một nơi để con người hòa mình vào thiên nhiên, để du khách cảm nhận được nhịp sống an nhiên, để mỗi bước chân trên cát là một nhịp thơ thầm lặng viết giữa lòng biển đêm. Nhiều người không chỉ đến đây để tắm, mà còn để sống, để tận hưởng và để lưu giữ những khoảnh khắc không thể lặp lại. Các trụ đèn dọc bờ biển hắt xuống nền cát những vòng tròn ánh sáng đan xen như mạng lưới. Ánh đèn từ các khách sạn cao tầng phía sau phản chiếu xuống biển, tạo nên vệt sáng dài, lấp lánh theo từng nhịp sóng. Khi thành phố Đà Nẵng chìm dần vào đêm, bãi biển Mỹ Khê lại bừng sáng theo một cách rất riêng.
Ánh đèn cao áp dịu dàng trải dài theo triền cát, chiếu rọi từng gợn sóng, tạo nên một sân khấu lung linh nơi biển cả và con người gặp nhau trong phút giây thư giãn tuyệt đối. Một vài cô gái trẻ tay cầm điện thoại, vừa cười vừa giơ tay vẫy gọi bạn chụp hình. Đèn flash nhấp nháy trong đêm như những vì sao chợt lóe sáng giữa biển trời. Cách bờ chừng vài mét, một vài người đã đắm mình trong làn nước. Họ tắm biển đêm, đôi khi cùng nhau tạo dáng giữa làn nước để ché chin với biển đêm. Cô gái áo 2 dây màu đỏ hình như đi cùng bạn, cô ấy cười khi nhìn thấy bạn mình. Tòa nhà cao tầng đứng uy nghi giữa lòng biển trời, mặt hướng ra đại dương, thân mình phủ bởi hàng ngàn bóng đèn LED li ti như những tinh thể ánh sáng. Vâng, cô gái mặc áo đỏ 2 dây đi cùng bạn. Họ gặp nhau tươi cười, nói chuyện rôm rả và tiếp tục dạo cùng nhau. Vậy là cô gái mặc áo đỏ 2 dây và bạn cô ấy đã lên đường Võ Nguyên Giáp, nhưng hành trình của Ha Win Win vẫn tiếp tục. Khu vực này bãi biển rất sáng, do đây là bãi tắm đêm, cũng như nhờ hệ thống chiếu sáng từ các nhà hàng ven bãi, hay các khách sạn cao tầng trên đường Võ Nguyên Giáp hắt xuống. Có rất nhiều du khách Việt Nam và nước ngoài, đang dạo bộ đêm ở khu vực bãi tắm Mỹ An này.
Vậy là hành trình dạo bộ đêm trên bãi biển Mỹ Khê của Halloween đến đây là kết thúc. Halloween sẽ lên đường Võ Nguyên Giáp. Trên kênh Halloween đã có video dạo bộ đường Võ Nguyên Giáp về đêm. Xin mời quý vị và các bạn truy cập kênh, tìm video để xem. Vâng, video hôm nay của Halloween xin phép kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.